Chào tất cả mọi người. Ở những video trước thì mình đã cùng nhau học những từ vựng tiếng Nhật trong y tế, và hôm nay thì chúng mình hãy cùng tìm hiểu và thực hành về các kỹ thuật chăm sóc người bệnh tại Nhật nhé. Và hôm nay chúng ta hãy cùng tìm hiểu về kỹ thuật hỗ trợ người bệnh hạn chế vận động, di chuyển từ giường sang xe lăn và từ xe lăn lên giường, và hãy xem là ở Nhật họ làm như thế nào nhé. 大体皆さんできてるように思いますので、これでやることは同じなんです。潜ってもう当たってますよね、自分の体が膝に。だからもう支えてます。はい。で、お辞儀をさせるのは相手だけですよ。自分はお辞儀しちゃダメですよ。自分がお辞儀したらほらお腹離れちゃいますよね、膝とお腹。自分はまっすぐ、相手だけがお辞儀をする。この空いた手でこういうところを押してもいいですし、こういうところを持ってバランスをとってもいいので、ここでお辞儀させてこうやれば、できます。じゃ今度反対こっち行きますね。相手の横から行きます。で潜る。これでもう当たってますよね、膝とお腹が。でこういうところを押す力とかも使っていいので、あとこういうところを押しても相手はお辞儀しないので、これ背中を押してください。持ち上げるんじゃなくてお辞儀をしてくださいっていう手の使い方をします。でこうですね。はい。では皆さんちょっとやってみてください。Bước đầu tiên là chúng ta cho xe lăn lại sát lại gần giường bệnh, và nhớ là khóa bánh xe lăn lại. Như các bạn đang thấy bây giờ bệnh nhân xe lăn đã sát đến giường bệnh. Tiếp theo là chúng ta chào hỏi bệnh nhân và giới thiệu bản thân mình. Và khi chào chúng ta lưu ý là chúng ta không đứng cao hơn bệnh nhân, mà chúng ta phải đứng ngang hàng với bệnh nhân. Konnichiwa. 今からベッドに移動します。本日担当します。ザンです。よろしくお願いします。Như bạn có thể thấy, bây giờ thì là chân bệnh nhân đang để ở trên tấm ván này. Bây giờ chúng ta phải hạ chân bệnh nhân xuống và cho bệnh nhân ngồi sát ra ngoài mép xe lăn. Đây, bây giờ chúng ta sẽ quỳ xuống cạnh bệnh nhân, thẳng lưng chúng ta sẽ thẳng lên. Đây. Một tay chúng ta đỡ vào lưng bệnh nhân, một tay chúng ta đỡ vào giường. Sau đó ta cho đầu gối của bệnh nhân tựa vào người của mình. Tiếp theo là chúng ta cho người bệnh ngồi sâu vào trong giường. Và trên đây mình đã giới thiệu với các bạn kỹ thuật khi giúp người bệnh từ xe lăn lên giường. Và kỹ thuật tiếp theo mình muốn giới thiệu với các bạn là kỹ thuật hỗ trợ người bệnh từ giường sang xe lăn. Và cũng giống như với kỹ thuật trước, đầu tiên là chúng ta quỳ xuống cạnh bệnh nhân. Chú ý là chúng ta ngồi sát với bệnh nhân chứ không là đứng đối diện. Chúng ta nằm lên sát cạnh bệnh nhân, đầu gối của bệnh nhân dựa vào thân của người của mình. Một tay chúng ta ôm lấy lưng bệnh nhân, một tay chúng ta đỡ lấy xe lăn, cố định xe lăn. Đây, 5, 3. Tiếp theo là chúng ta đỡ bệnh nhân ngồi sâu vào xe lăn. Cho chân bệnh nhân lên. Mở bánh xe lăn. Rồi. Và một điểm cần lưu ý là khi đỡ người bệnh, chúng ta không kéo chân làm thay đổi tư thế đột ngột, vì như vậy có thể làm người bệnh đau và không thoải mái.
Thay vào đó, chúng ta từ từ đỡ hông người bệnh từ bên trái và bên phải dần dần ra ngoài mép xe lăn. Điểm lưu ý tiếp theo, hai tay chúng ta không ôm lấy người bệnh, vì khi đó việc hỗ trợ sẽ cảm thấy nặng hơn vì không có điểm tựa. Và động tác đúng là một tay đỡ lưng, một tay chống vào mép giường làm điểm tựa. Và lưu ý tiếp theo, khi đỡ người bệnh, chúng ta không được cúi người, vì khi đó không có điểm tựa và việc di chuyển người bệnh càng nặng và khó khăn hơn. Khi chúng ta thẳng lưng, lưng là điểm tựa để giúp chúng ta di chuyển người bệnh dễ dàng hơn. Và trong trường hợp tiếp theo, khi tay chúng ta không cố định xe lăn, làm xe lăn di chuyển và khó khăn hơn khi hỗ trợ người bệnh ngồi vào. Động tác đúng là một tay chúng ta cố định xe lăn, một tay đỡ người bệnh. Ở động tác này, tay chúng ta để cao, khi đó không tạo ra lực để đỡ người bệnh. Hơn nữa, có thể làm người bệnh đau vùng cổ. Và động tác đúng là tay chúng ta để ngang lưng, tạo tư thế dễ cho việc đỡ người bệnh. Và trên đây thì mình đã giới thiệu với các bạn kỹ thuật khi hỗ trợ người bệnh hạn chế vận động từ giường sang xe lăn và từ xe lăn sang giường. Và ở những video tiếp theo mình sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn những kỹ thuật trong chăm sóc người cao tuổi tại Nhật. Và để không bỏ lỡ video nào của mình thì các bạn nhớ like và subscribe để ủng hộ mình nhé. Minasan, arigatou gozaimashita. Mata ne.